Tôi với nhạc sĩ Trịnh Công Sơn thật ra đó, hiểu theo cái nghĩa mà tâm đầu ý hiệp đó, là chúng tôi không có cần nói với nhau nhiều. Ông Sơn cứ sáng tác và cứ đưa nhạc cho tôi, tập cho tôi hát. Và không cần nói nhiều, nhưng ông Sơn là sở dĩ ông Sơn với tôi không nói nhiều là tại vì gần như là chúng tôi đều biết rõ đối phương nghĩ cái gì và muốn cái gì, thì chúng tôi làm trước khi mà cái đối tượng của mình phải nói ra cái điều đó. Khi trình bày một bài hát của ông Trịnh Công Sơn, tôi hát theo cái cảm xúc của tôi, thành ra nhiều khi đó nó có những cái nốt nhạc không có đúng, rồi thành bây giờ người ta mới nói rằng tôi hát sai nhạc của ông Trịnh Công Sơn. Nhưng mà thật ra đó là tại vì tôi hát theo cái cảm xúc của tôi. Và ông Sơn thì ông nghe, tôi nghĩ như vậy, chắc là ông không thấy dở thì ông cứ để cho tôi hát như vậy thôi. Và rồi nó thành ra là của tôi. Tôi nghĩ ông Trịnh Công Sơn với tôi gần như là không phải nói với nhau một điều gì cả, mà chỉ cần ngồi với nhau rồi nhìn nhau thì biết là điều gì mình phải làm, đồng cảm trong cả ý nghĩ nữa. Em còn nhớ hay em đã quên, nhớ Sài Gòn mưa rồi chợt nắng, nhớ phố xưa quen biết tên bàn chân, nhớ đèn đường từng đêm thao thức sáng cho em vòm lá me xanh. Em còn nhớ hay em đã quên bên hàng xóm đôi khi ghé thăm, có hai mùa vẫn đi về, có con đường nằm nghe nắng mưa. Trong cái lúc tập dượt một cái tác phẩm chẳng hạn thì bà có thể lấy một ví dụ những cái lần tập ấy, thì cụ thể là cái công việc ông làm cụ thể là đóng vai trò gì trong cái lúc tập đấy. Ông hát cho tôi nghe một lần, hai lần, rồi sau đó ông để tự tự tôi hát. Rất ít khi mà ông nói rằng hát sai chẳng hạn, hay là phải sửa lại. Gần có lẽ là ông Trịnh Công Sơn ông cảm thấy ông thoải mái, là bởi vì tôi dù tôi rất là dốt nhạc, tôi không có được đi học ở trường nhạc như tất cả ca sĩ ở Việt Nam bây giờ, nhưng có lẽ là tôi trời cho tôi được cái tai nghe, vấn đề thẩm âm của tôi thì tôi nghe. Và dĩ nhiên là nhạc của ông Sơn thì tôi phải thích. Đấy, thích một cái thì nó vào ngay. Vào ngay ở trong đầu tôi, vào ngay ở trong tim tôi, và nó ở lại đó mãi. Kể cả trong giấc ngủ tôi cũng hát nhạc của ông Trịnh Công Sơn. Mở mắt ra, việc đầu tiên là cái câu hát đó nó bật ra. Có lẽ vì tôi nhanh như thế cho nên giữa tôi với ông chị đó là một cái, tôi nghĩ đó là một cái sự đồng cảm. Em còn nhớ hay em đã quên, trong lòng phố mưa đêm trói chân, dưới hiên nhìn nước dâng tràn, phố bỗng là dòng sông uốn quanh. Em còn nhớ hay em đã quên, em còn nhớ hay em đã quên, em còn nhớ